Huyền thoại đương đại, Tía Máy Khâu đã có mặt tại đấu trường Tho Mo để viết tiếp câu chuyện lịch sử của mình. Và bạn diễn của em nó sẽ là Ô Kim Cương của Liên minh câu lạc bộ Bình Dương. Nếu như Tía Máy Khâu đã quá nổi tiếng với những pha trích cựa vào đốc cổ hang cua cực kỳ nghiệt ngã thì Ô Kim Cương của Liên minh câu lạc bộ Bình Dương vẫn là một ẩn số anh em ạ. Và mình mong là cặp đấu này sẽ diễn ra hấp dẫn và nảy lửa, bởi vì chặng cân của hai em nó bằng khít nhau anh em ạ. Tía Máy Khâu hơn 3 lớp cựa, còn Ô Kim Cương chỉ hơn 5 gam mà thôi. Còn về chiều cao thì Ô Kim Cương có lợi thế nhỉnh hơn một chút xíu vai, nhưng bù lại thì Tía Máy Khâu có đoạn cần cổ dài hơn, nên là khi mà đặt hai em nó đứng cạnh nhau thì đúng là sinh ra để so tài rồi. Và với bề dày thành tích và phong độ đang đỉnh cao thì Tía Máy Khâu chắc chắn sẽ được xếp ở cửa trên. Mình hy vọng là Ô Kim Cương sẽ cố gắng hết mình thể hiện tài năng và bản lĩnh để cống hiến một trận cầu thật sự nảy lửa. Không biết là anh em dự đoán kết quả trận đấu này như thế nào nhỉ? Mời anh em cùng comment bàn luận ở bên dưới nhé.